trên trần gian còn cái gì đau khổ hơn như vậy. Nếu mà ông trời cho cơ hội trở lại một lần nữa, thì tôi sẽ nói cô gái đó tôi yêu cổ. Nếu nhất định phải cho kỳ hạn trên mối tình này, thì tôi hy vọng là 10.000 năm. 10.000 năm. 10.000 năm.